bóp không biết bóp nữa thì thôi. Mình đọc mấy nào to quá mình cắt bớt đây. chuyên môn bóp và bây giờ chuyên môn bả lạo.
Đến nước mắm nhé, phần nước sốt này thì mình sẽ cho ít bột để mình nếm xem vừa, chứ sau thì không chấm.